dùng trên bàn ăn. Đũa. Đũa. Để gắp được thức ăn, bé cần dùng đũa theo đôi. Đĩa. Đĩa. Cả gia đình cùng lấy thức ăn vào đĩa. Ly. Ly. Ly thường trong suốt và có chân đứng. Chai. Chai. Chai thường dùng để chứa chất lỏng, có cổ nhỏ và dài. Đũa. Đũa. Đĩa. Đĩa. Ly. Ly. Chai. Chai. Xem ai hét to hơn nào. Răng. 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 Khi bé bắt đầu mọc răng, hai chiếc răng cửa sẽ mọc trước. Mặt. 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 Hai bạn nhỏ sinh đôi thường có khuôn mặt giống nhau. Ngón tay. Ngón tay. Ngón tay. Các ngón tay giúp ta cầm bút khi viết. Miệng. Miệng. Răng. Răng. Mặt. Mặt. Ngón tay. Ngón tay. Từ có chữ ng kép. Nghè. Nghé. Nghê. Nghỉ. Nghề. Nghĩ. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Xuất sắc. Răng. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Bé làm rất tốt. Chai. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Chuẩn rồi. Đĩa. Bé hãy chọn ra. Đũa. Bé đã làm được rồi. Đũa. Bé hãy chỉ vào. Mặt. Bé đã làm được rồi. Mặt. Bé hãy chỉ vào. Ly. Thật tuyệt vời. Ly. Đâu là đo. Chuẩn rồi. Bé hãy chỉ vào. Đỏ. Xuất sắc. Giỏi quá. Bé đã hoàn thành xong bài học rồi. Sưu tập thêm nhiều sticker nhé.